Hello các bạn, welcome back to Life and Travel. Hôm nay là mình sửa chiếc xe 2005 Nissan Murano. Nó bị misfire máy số 1 và máy số 1 bị chết. Bây giờ anh thợ anh tháo cái intake plenum này ra để thay 6 cái buri và 6 cái coil. Rồi bây giờ mình quay cho các bạn coi nhé. Các bạn nhớ đăng ký và đừng có quên bấm nút subscribe của channel mình nha. Hy vọng là mình có nhiều video để cho các bạn xem. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Thì trước tiên các bạn làm thì các bạn nhớ tháo cục bình trừ ra để mình tránh những cái sự lúc mình đang làm sẽ chạm điện cho nó an toàn. Trước tiên thì mình tháo cái air box, air filter box ra các bạn. Rồi bây giờ mình tháo mấy con bồ lon số 12 nó chịu cái intake plenum xuống ở dưới phần intake manifold, và ở sau lưng của cái intake plenum này nó có hai cái con bồ lon số 12 rất là khó làm. Thì anh thợ này anh tìm cách để anh làm đường tắt để khỏi tháo cái nguyên cái dĩ mà nó bợ của cái đồ gạt kiến. Thì các bạn coi đây thì các bạn sẽ thấy nó khó cỡ nào đó. Hai con đó, hai con bồ lon đó ở sau lưng của cái intake plenum nó chịu lên cái miếng bát. Nó cũng không có dễ đâu, nó chặt hẹp dữ lắm. Có nhiều khi mình phải tìm cách để mình làm đường tắt thôi, rồi sau đó mình lấy cái miếng intake gasket plenum ra đó ảnh mới. Và các bạn nên nhớ là lấy khăn hay là giấy napkin đó mình bỏ vô mấy cái lỗ, đừng cho những cái gì nó rớt ở trong mấy cái lỗ của cái intake. Bây giờ ảnh tìm cách ảnh nâng cái intake plenum lên các bạn. Ảnh lấy cái đầu búa đó ảnh kê. Trước khi các bạn tháo đó thì ở sau lưng nó bụi dữ lắm, các bạn lấy air các bạn thổi để cho cát nó không còn khu vực chỗ đó. Nhưng mà nhớ là lấy khăn hay gì để che lại mấy cái lỗ intake nha, để bụi nó bay vô, văng vô trong đó là rất là nguy hiểm đó. Mấy cái đó là cái cục đó là cái cục đánh lửa đó các bạn. Xe thời xưa á, thì nó có dây buri, rồi nó có Denko. Xe thời nay á, thì nó có cam sensor, crank sensor để thay thế cái Denko. Rồi dây buri thì nó thay thế bằng cục đánh lửa này. Nó rất là tiện, không bao giờ hư. Nhưng mà thỉnh thoảng nó sẽ bị hư thì sau đó mình tốn tiền rất là mắc. Một cục như vậy có thể là 80 đô đó các bạn. Một cục đánh lửa 80 đô. Rồi buri khoảng 12 đồng một cái. Tiền công làm cái này là khoảng 250. Thì các bạn thấy rồi, rất là mắc, không có rẻ so với đồng tiền ở Việt Nam. Cho nên ở Mỹ này xe tu bổ tiền công rất là cao. Rồi bây giờ ảnh không có tháo cái intake plenum được rồi các bạn ơi, nó cắn ở phần trên rồi. Bây giờ ảnh phải lấy hai cây gạt kiến ra. Thì ở dưới hai cây gạt kiến đó, nó có hệ thống linkage của cái motor. Thì sau đó mình lấy ra rồi mình mới thấy được, tại cái dĩ màu đen đó bằng nhựa nó che lại. Thì các bạn coi đây các bạn sẽ hiểu. Thì lúc các bạn lấy hai cây gạt kiến này ra, các bạn phải cẩn thận. Có nhiều người rồi họ lấy ra rồi sau đó làm nứt kiến luôn. Cho nên cái cây này, cái càng nó có lò xo á, cho nên nó bật xuống, có thể đó cái khúc cái đầu đó có thể nó bật xuống bể kiến, cho nên rất là cẩn thận. Rồi sau khi mình lấy hai cái càng gạt kiến ra thì mình lấy cái dĩ đen lên được rồi đó các bạn. Thì ở phía dưới của cái dĩ này nó có cái ống xịt kiến, ống nước windshield washer fluid. Mình tháo nó ra cẩn thận, cái chừng nó gãy cổ. Tại nó bằng nhựa, nó rất là giòn, tại lâu ngày rồi nó không có còn cái sự dẻo nữa. Cho nên mình lấy nó ra rồi mình để qua một bên. Cái ống cao su đó thì các bạn kéo nó ra thì có nhiều khi nó gài vô trong cái sát vách của cái miếng mà phía dưới đó.
Thì có nhiều anh thợ ảnh cắt làm đôi để cho nó dễ lấy ra, nhưng mà mình cắt làm đôi á, rồi sau này mình gắn vô mình phải có cái đầu để mình nối lại. Tốt nhất là mình kéo nó ra luôn chứ đừng có cắt, kéo ra khỏi cái khu vực đó. Rồi bây giờ ảnh mở cái hệ thống đồ gạt kiến, cái motor và cái linkage để lấy rời khỏi ra cái khu vực này. Rồi sau đó mình mới lấy cái dĩ sắt ở dưới đó, anh lấy ra đó. Thì ở dưới cái dĩ này nó khoảng có chục con bồ lon nhỏ, số 10 các bạn. Mình mở ra hết rồi thì mình lấy nó ra, nó trống trải rồi, rất là dễ làm. Theo đúng là cái intake plenum này á, mình lấy lên hết luôn, nó trống trải dễ làm mà dễ thấy nữa. Mà anh thợ này ảnh lấy cái này ra nhưng mà vẫn là cái intake nằm ở trên đó, ảnh không có lấy ra luôn. Ảnh nói lấy ra nhiều công việc hơn, cho nên ảnh chỉ làm cái cách của ảnh thôi. Cho nên mình có nhiều khi mình quay những cái đoạn video mà các bạn không thấy cũng thông cảm giùm nha. Có nhiều người anh thợ thì mấy ổng mở mấy con ốc bồ lon hay là con tán gì đó thì để qua một bên, bên trái thì để bên trái, bên phải thì để bên phải, chính giữa để chính giữa, để một hồi không có quên. Nhưng mà mình làm nhiều năm kinh nghiệm rồi thì đâu vô đó hết à, cho nên không có sợ. Sau khi lấy cái ống nước windshield washer fluid ra rồi thì mình lấy cái dĩ sắt nó lên nha các bạn. Mình kéo nó ra cẩn thận, nó có cánh giữa của cái đó, nó có cái miếng sắt lồi lên, coi chừng kéo nứt kiến á. Ở sau lưng cái intake plenum này nó có mấy cái ống vacuum thì mình lấy kèm chữ L đó các bạn, để mình lấy mấy cái clamp nó ra cho nó dễ dàng. Rồi sau đó mình rút cái ống nó ra, nếu mà cứng quá thì mình tìm cách để mình nại nó ra. Có nhiều khi có nhiều người đã tháo mấy đợt rồi, ví dụ họ làm cái gì đó thì mình làm đợt này thì nó rất là dễ. Đó, cái cục đó là cục đánh lửa đó, bây giờ ảnh tìm cách để ảnh lấy nó ra, không có thấy đâu, chỉ lấy tay mà mò mà thôi, cảm giác thôi. Mỗi một cục gì nó có cọng dây điện thì các bạn rút nó ra. Sau khi mình lấy ra rồi thì phần ở phía dưới thì nó có buri, ở phía sau 3 máy, 135, ở trước là 246. Thì bây giờ mình làm ở phía sau trước. Sau đó thì ảnh bỏ cái coil mới với buri mới vô. Thì các bạn nhớ lúc mà dặn buri mới vô đó rất là cẩn thận. Có nhiều người đã bị chèo răng rồi. Nếu mà làm lại răng mà cho đầu máy rất là khó, không dễ đâu, và rất là nguy hiểm. Cho nên trước khi mình dặn buri đó thì mình phải dặn bằng tay, chứ đừng bao giờ siết bằng máy. Tại vì cái răng của cái đầu máy đó bằng nhôm đó, cho nên nó dễ chèo răng, mà nó mà hư một cái rồi là có thể mình phải lấy cái đầu máy ra mình sửa cái răng buri lại đó, rất là khó làm. Cho nên các bạn rất cẩn thận. Quên nữa, để mình nhắc cho các bạn, trước khi các bạn lấy mấy cục đánh lửa ra đó thì mình nếu mà có air đó thì mình thổi cho bụi cát nó ra sạch hết, để mình tháo cái khôi ra. Có nhiều khi á, cát nó rớt trong lỗ buri đó, rồi sau đó mình mở buri á, thì cát nó sẽ lọt vô trong lòng xi len, lọt vô trong đó rất là nguy hiểm. Cho nên mình làm kỹ tí xíu thì mình lấy cái air mình xịt thêm. Hồi nãy ảnh có xịt rồi, nhưng mà mình xịt thêm một lần nữa thì càng tốt. Nhớ trước khi mình xịt á, thì mình phải để ý mấy cái lỗ của intake, nhất là đó, cái lỗ ngay chỗ cái hút gió vô trong cái cổ vịt đó, nó gọi là throttle body. Có nhiều khi mình thổi đó, cát nó lọt vô trong cái cánh bướm á, rồi nó cắn vô trong cái cánh bướm á. Rồi nếu mình làm xong đó thì nó có một cái hột cát hay hột bụi nào nằm ngay chỗ cánh cửa của cánh bướm á, thì lúc mình đề xe á, nó rú ga rất là cao, và cái hột cát có thể nó lọt vô trong máy, có thể làm xước của cái vách của lòng xi len. Cho nên các bạn lưu ý và rất là cẩn thận. Lúc mà các bạn lấy buri cũ ra đó thì mình lúc nào mình cũng so sánh với cái buri mới. Tại vì có nhiều khi mình mua buri người ta đưa đó, người ta lấy lộn ở trên kệ đó rồi người ta đưa cho mình.
Rồi sau đó về mình gắn vô xe mình mà mình không để ý mà nó dài quá đó thì nó sẽ rất là nguy hiểm. Nếu mà nó dài quá là mình đề máy lên là nó sẽ đụng piston, là cái là bể cái piston là hư máy liền. Cho nên các bạn lưu ý lúc nào cũng so sánh với cái buri cũ của chiếc xe lúc mình tháo ra, và coi cái chỗ đầu buri nó có bị ai làm rớt và cái đầu nó sẽ bị móp vô đó. Buri loại này là gọi là platinum hay là iridium, là bạch kim đó. Cho nên nó tự động nó đã set sẵn cho mình ở manufacturer rồi, chỗ nó sản xuất rồi, cho nên mình không cần chỉnh cái độ hở của cái đầu buri. Nếu mà mình lấy cái dít hay là cái kèm mà mình bẻ cái đầu đó rất là nguy hiểm, có thể là nó sẽ bị gãy cái đầu đó, là mình đem đi trả cho nó, mình đem trả cho người ta không có chịu đưa lại cho mình cái khác đâu, tại vì cái đó là tự mình làm hư. Rồi bây giờ ảnh lấy 3 cục đánh lửa mới rồi thay ở phía sau lưng của cái intake đó thì bỏ vô thì tự ảnh đón hướng mà làm thôi. Tại vì nếu mà khó quá thì các bạn nên lấy cái intake planium nó ra. Còn ảnh làm chuyên nghiệp rồi, cho nên ảnh chỉ mò thôi, cho nên ảnh không cần lấy cái đó ra. Sau khi mình bỏ 3 cục đánh lửa vô trong cái lỗ buri rồi đó các bạn, thì mình sẽ gắn dây điện connector vô trong mấy cái cục đánh lửa. Rồi nó có 3 con ốc bù lon số 10 thì các bạn tìm cách để siết nó xuống. Ảnh làm thì biết là rất là khó đó. Nếu mà các bạn quen rồi á, thì sau đó nó rất là dễ. Nếu mà mình làm á, thì mình tháo luôn cái intake planium ra luôn các bạn, chứ mình không có làm theo kiểu của ảnh đâu. Làm theo kiểu ảnh khó làm lắm, mình làm không có được. Cho nên mỗi người có cái ý khác nhau, mỗi người có cái cách làm khác nhau, cho nên mình cũng không có nói được. Thì ảnh làm theo cái cách của ảnh. Rồi sau đó thì các bạn gá mấy cái ống vacuum vô chỗ cái intake planium. Nó có 2 cái clamp nó gài vô. Các bạn xài cái kèm chữ L rất là dễ. Nếu mà mình không có kèm đó thì mình xài cái kèm ngắn cũng được nữa. Rồi bây giờ ảnh chuẩn bị gắn cái gasket của cái intake planium vô trong cái intake manifold ở phần dưới với cái plenum phần trên. Trước khi mình gắn cái đó thì mình nhớ mình lau chùi cho nó sạch sẽ để mình gắn cái đó vô nó không có bị trở ngại. Cũng có nhiều khi có nhiều anh thợ khác á, thì nếu mà các bạn không có muốn thay cái miếng ron đó thì họ chét silicone 2 mặt, họ xài lại cái gasket cũ cũng được nữa, thì nó mất công thôi. Lỡ sau này cái mình tháo ra lại hay là ai tháo ra lại người ta sẽ chửi mình. Cho nên tốt nhất là xài cho nó đúng, tại vì cái đó cũng không bao nhiêu hết các bạn. Rồi sau đó mình gá cái gasket vô thì ảnh sẽ gắn những cái hệ thống vô trong cái intake plenum vô lại. Ở sau lưng cái intake plenum này nó có 2 con bồ lon số 12 các bạn, với một cái miếng bát của cái ống nhớt tay lái. Anh đẹp trai này, ảnh nằm cái thế rất là dữ dội nha các bạn, nằm mà gọn luôn á, mà cái người bự thiệt, công nhận bự to lớn đó các bạn. Quay cái phần sau lưng nè, cái tướng bự thiệt chứ. Rồi bây giờ mình mở 3 cục coil, cục đánh lửa ở phía phần trước của cái máy các bạn. Máy số 2, số 4, số 6. Rồi bây giờ mình tách rời cục đánh lửa với cái sợi dây connector của nó các bạn.
Thì mỗi cục đánh lửa nó có một con bù lon ốc số 10. Tùy theo đồ nghề các bạn dặn lấy nó ra. Rồi sau đó thì mình sẽ lấy buri nằm ở phía phần dưới. Hồi nãy quên nữa, nếu mà các bạn lấy cái khôi ra, cục đánh lửa ra mà mình lấy ra mà nó có nhớt ở phía dưới của cái lỗ buri đó thì chứng tỏ là nhớt nó sẽ đã bị rỉ vô trong ở phía trong của cái lỗ buri của cái valve cover gasket, gọi là spark plug grommet. Thì cái valve cover này á, cái miếng ron tròn ở trong chính giữa của buri á, không có thay được. Mình phải thay luôn nguyên cái nắp valve cover mới thay được cái miếng ron đó, tại vì cái xe này nó làm cái loại này là cái nắp valve cover bằng nhựa chứ không phải bằng nhôm như mấy xe đời cũ, cho nên cái miếng ron đó nó làm chung cái valve cover luôn, cho nên mình không có thay được. Thay là mình phải mua nguyên cái valve cover mới. Nó rất là mắc tiền, mỗi một cái cover này nó bán gần 200 đô. Nếu mà hai cái như vậy là hết 400 đô, rất là mắc. Rồi bây giờ còn 3 cục đánh lửa nữa là xong các bạn, 2, 4, 6 ở phần trước. Nếu mình lấy cái mới thì mình cũng so sánh cái cũ luôn để make sure cho nó chính xác, nó chiều dài giống nhau. Có nhiều khi nó bỏ vô trong cái hộp lộn hàng, đem về mình gắn vô là cái kia nó ngắn quá rồi lửa nó sẽ nhảy qua buri, không đúng. Cho nên lúc nào mình cũng phải coi cho nó chính xác, cho nó đúng rồi mình bỏ vô. Sau khi mình bỏ 3 cục đánh lửa vô đó các bạn, thì nó có 3 con ốc bồ lon số 10. Thì mình dặn bằng tay vô trước khi mình lấy cây súng mình bắn nha các bạn. Nhớ là cái này là cái nắp bằng mũ, cho nên mình xài bằng cái súng điện đó, mình phải nương nó. Rồi bây giờ mình gá cái miếng sắt của cái phần motor hệ thống của cây gạt kiến các bạn. Thì nó cũng không có khó, nhưng mà phải cẩn thận. Nó có cái miếng sắt chính giữa để nó gài phía dưới của cái kiến mà xe đó, cái windshield đó, cho nên coi chừng cái miếng đó nó sẽ làm tức cái windshield, là nó nứt một cái là xong luôn đó, ngay chỗ kế bên ảnh đang dặn cái con bù lon số 10 đó các bạn, cái miếng đó, cho nên mình phải để ý. Tại vì nó mà nứt cái kiến đó xong một cái rồi là cái công việc này là nó sẽ kéo dài thêm nữa, tại vì mình phải kêu cái anh thợ mà chuyên môn gắn kiến xe thay cái đó khoảng cỡ từ 180 cho tới 200 đô đó các bạn. Sau đó thì nó tổng cộng là hình như là mình không lầm thì khoảng gần 20 con bồ lon số 10 gắn xung quanh của cái miếng sắt này trước khi mình gài cái hệ thống motor gạt kiến lên. Rồi đây là cái wiper transmission linkage các bạn, tiếng Mỹ nó gọi.
Vừa công dân cửa khẩu Thái Lan với Campuchia, giờ dân Campuchia qua Thái Lan bán, Thái Lan nó không cho luôn. Bán gì? Nó nghi ngờ là Campuchia nhiễm virus, không cho qua. Có rồi đó. Đi Tốt nhất là stay where you at, không đi đâu hết. crew gì đó. Nó đi Florida, Miami. Đi mấy ngày? 2 ngày. Thôi đáp. Dội vô. Dễ, không có clip gì hết luôn. Rồi bây giờ mình gắn 2 cây gạt kiến vô các bạn. Các bạn nhớ cẩn thận nha. Cái này có thể lúc này là có thể làm bể kiến xe, cho nên lúc nào cũng phải nhẹ tay tí xíu, từ từ mà làm, cho nên cũng không có gấp, tại vì rất là nguy hiểm, có người bị rồi. Ở nhà tự thay cái cây gạt kiến, rồi cái cần đó nó bật xuống bể cái kiến, rồi lại tiệm hỏi mình giúp mình có cách nào mà để sửa cái kiến này cho nó rẻ tiền hay không. Nói bây giờ là phải gọi người chuyên môn để người ta mới thay cái kiến khác, rất là mắc tiền. Rồi bây giờ ảnh sẽ gắn cái air filter box vô các bạn. Ảnh gắn cái air filter box này vô rồi thì nó sẽ có vài con ốc để nó gài vô trong cái intake boot. Cái ống đó rất là cứng nha các bạn. Ảnh đẩy cái ống nó vô ngay chỗ cái đầu đó, coi chừng nó gãy. Tốt nhất thì các bạn bỏ tí xíu mỡ bò ngay chỗ cái đầu đó. Thường thường mình làm mình hay bỏ mỡ bò lắm. Rồi nó gài lại bằng cái clamp, mình xài cái kèm bằng chữ L. Thì sau khi cái này rồi đó thì mình sẽ reset cái computer. Nó có 2 cái clamp để nó gài vô cái intake boot đó các bạn. Cái clamp ở phía trong và cái clamp ở phía ngoài. Mình chỉ lấy dít, mình dặn nó, mình siết bằng tay thôi. Rồi nó có 2 cái nắp đậy chỗ con ốc của cái cây gạt kiến. Rồi bây giờ mình gắn cái máy OBD, nó gọi là máy OBD các bạn, để mình reset cái computer. Cắm điện vô rồi mình mở chìa khóa. Nó đang loading đó, nó đang scan đây. Một code đó, code found. Please wait. Đó, nó để là máy số 1 bị misfire, không làm việc. Bây giờ mình clear, mình reset. Yes, reset, yes. Resetting codes. Please wait. Rồi, mình sẽ trở lại, mình đọc lại một lần nữa coi nó còn ở trong computer không. Rồi, no codes. Rồi, xong. Rồi. Máy nổ như êm rồi đó. Rồi, xong các bạn. Không có cháy đèn gì hết. Rồi, cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn video kỳ tới.
Xin chào, bye bye.